Sau khi chia sẻ câu chuyện trả nợ của mình trong video trước về 3 phương pháp trả nợ hiệu quả thì có rất nhiều bạn nhắn tin cho mình hỏi rằng là Chi thực sự đã làm những điều gì để có thể trả dứt nợ trong khi còn đang đi học, nuôi con nhỏ và còn sống ở một đất nước đắt đỏ như là nước Mỹ. Thực ra mình đã làm rất nhiều điều khác nhau để trả nợ. Thế nhưng mà tự chung lại thì những cái điều mình làm ấy nó đều dựa vào một cái framework, một cái mô hình mà mình tạo ra để soi rõ con đường trả nợ của mình khi ấy. Thì cái framework này nó bao gồm 3 thành tố. Thứ nhất là giảm chi, thứ hai là tăng thu và thứ ba là cho đi. Mình tập trung vào giảm chi trước, bởi vì nói gì thì nói, chi tiêu nó vẫn thuộc về cái sự kiểm soát của mình. Tức là mình có thể liệu cơm gắp mắm được. Ngày xưa ấy, khi mà mình nghĩ cái vấn đề giảm chi tiêu ấy, mình lắc đầu quấy quậy mà là mình không thể nào mình giảm được nữa. Tại vì là hồi đấy thì mình còn là nghiên cứu sinh, thì cái đồng lương của mình nhận được còn rất là thấp ấy. Thậm chí thấp đến mức mà ở trong cái bảng lương của mình nó không gọi là salary, tức là lương tháng thông thường, mà nó gọi là stipend, tức là cái phụ phí. Tại vì là tiền lương của mình được trả bởi nhà trường, thì nhà trường đã trả cho mình tiền học và tiền bảo hiểm theo học bổng rồi, thì cái tiền lương còn lại của mình nó rất là ít. Còn chồng mình thì khi đấy cũng mới bắt đầu chuyển sang một sự nghiệp mới, làm ở nhà hàng, cũng bắt đầu với mức lương thấp nhất, không có là nhiều. Rồi mình đang bầu nữa, rồi mình ở Mỹ đắt đỏ, nên mình nghĩ là không có thể nào mình có thể cắt được thêm nữa. Thế nhưng mà kiểu sau khi mọi người nói nhiều về cái chuyện giảm chi, rồi mình đọc nhiều cuốn sách về tài chính, thì mình quyết định làm một thứ mà mình rất là khuyên các bạn nên làm. Đấy là bắt đầu ghi chép lại thu chi hàng ngày của mình. Ví dụ như là một tháng tới đây, 30 ngày sắp tới chẳng hạn, mỗi một lần bạn tiêu món đồ gì thì bạn có thể mở cái ghi chú trong điện thoại, bạn ghi vào tên món đồ và số tiền. Rất đơn giản. Đến cuối tháng, cuối 30 ngày đấy, bạn tổng hợp lại, bạn cộng lại xem là bao nhiêu tiền mình đã tiêu và tiêu ở những cái khoản nào nhiều nhất. Thì đấy là một cái bài tập vui vui và nó rất là nhanh để mình có thể làm. Nó chỉ tốn khoảng 1-2 giây thôi, nhưng mà mình nghĩ là bạn sẽ có thể ngạc nhiên với kết quả của nó đấy. Thì cái lần đầu tiên mà mình bắt đầu làm cái bài tập đấy cùng với chồng mình ấy, thì bọn mình nghĩ rằng là mình đã rất là chặt chẽ chi tiêu rồi. Nhưng mà khi mà mình nhìn vào cái thống kê ấy, thì như một cú tát vào mặt nó dẫn đến cái bài học đầu tiên của mình: ngừng ăn hàng. Sau khi thống kê thì mình nhận ra rằng tới 30% lương của tụi mình dành cho việc ăn ngoài hàng. Mà thành thật mà nói thì bọn mình không ăn cái gì sang chảnh lắm. Thế là thỉnh thoảng ăn kem. Thế xong rồi cuối tuần thì ăn pizza, mì Ý ở ngoài hàng thôi. Thì thực ra mỗi một cái món bọn mình mua nó chỉ khoảng độ 10 đô chỗ này, 20 đô chỗ kia, 30 đô chỗ nọ. Thế nhưng mà ở Mỹ ấy, thì các bạn phải tính vào thuế này. Thế xong rồi nếu mà ăn hàng thì có tiền tips cho nhân viên phục vụ này. Rồi cộng các khoản lại thì nó lại thành một cái khoản rất là lớn ấy. Ở trong tiếng Anh có câu chết bởi 1000 vết cắt. Đây chính là miêu tả cho cái trường hợp của mình khi đấy. Tức là cứ 10 đô chỗ này, 20 đô chỗ kia, 30 đô chỗ nọ, nó sao cắt tả tơi cái ví tiền của mình, cái chi tiêu của mình nó tan tành ấy, chỉ vì những cái vết cắt nho nhỏ như thế. Thế cho nên sau khi nhận ra vấn đề của tụi mình ấy, thì bọn mình bắt đầu quyết định là cắt hoàn toàn việc ăn hàng, mà mình chỉ ăn ở nhà, hoặc là nếu mà mình có những cái dịp gì đấy quan trọng mình đã biết trước ấy, thì mình sẽ để dành một cái khoản ở trong cái quỹ chi tiêu của mình cho riêng cái việc ăn hàng, nhưng mà nó rất là hạn chế thôi. Thì sau khi mà mình bắt đầu hạn chế không ra ngoài như vậy thì bọn mình bắt đầu tiến thêm một bước nữa, đấy là kiếm đồ ăn miễn phí. Đây chính là cái phần bắt đầu hơi kỳ cục trong cái hành trình của tụi mình. Thế nhưng mà cũng khá là vui. Như mình đã kể thì ngày xưa chồng mình làm ở nhà hàng. Thì làm nhà hàng có rất nhiều đồ ăn thừa. Ví dụ như là sau một buổi mà nấu ăn ấy, thì nhà bếp vẫn còn nhiều món thừa chẳng hạn, còn ở trên dĩa, ở trên chảo chẳng hạn. Hay là ví dụ như khách order mà bếp làm sai ấy, thì cái đĩa ăn nó vẫn còn nguyên. Thì chồng mình mới xin mang cái món đồ đấy về. Thế là vợ chồng mình bắt đầu ăn những cái món đồ ấy hàng ngày liền luôn. Tức là cứ mỗi một buổi nào chồng mình đi làm thì có đồ ăn thừa và cái món đồ đấy bọn mình ăn tiếp trong vài ngày tới. Ngoài ra thì hồi đấy thì mình còn là nghiên cứu sinh ấy, thì mình đi tham gia rất nhiều cái hoạt động của sinh viên. Thì thường cái hoạt động sinh viên thì có đồ ăn. Thì mình mới bắt đầu có một cái thói quen, đấy là mỗi khi mình đi sự kiện ấy, thì mình sẽ để một cái hộp nhựa hoặc cả vài cái hộp nhựa ở trong túi. Thì sau khi sự kiện kết thúc ấy, thì những cái đồ ăn dư ấy, thì mình sẽ cho vào hộp và mình mang về để mình tiếp tục ăn với chồng mình tiết kiệm tiền ấy. Thì hồi đầu thì mình cũng hơi ngại, tại vì là kiểu như mình là người đầu tiên, là duy nhất mang cái hộp đấy. Thế nhưng mà nó đã trở thành một cái truyền thống ở trong rất nhiều cái câu lạc bộ mình tham gia khi đấy. Thì những cái anh chị mà chủ nhiệm của cái chương trình hoặc là chủ nhiệm một cái câu lạc bộ đấy nhận ra rằng đây là một cách rất là tốt để có thể tiết kiệm được chi phí, rồi là nó đỡ phí phạm đồ ăn thừa ấy. Tại vì là những cái đồ ăn thừa ở Mỹ ấy, thì khi mà khách không sử dụng nữa thì mình phải đổ đi ấy. Thế cho nên là về sau này có một số câu lạc bộ mình tham gia ấy, mọi người còn rất là ủng hộ cái việc mình làm. Và khi mà gửi cái email thông báo cho mọi người về sự kiện ấy, thì họ có kèm một cái dòng là sự kiện có thể có đồ ăn thừa, do vậy đừng quên mang những cái túi hoặc là cái hộp đến để có thể lấy đồ ăn thừa sau khi chương trình kết thúc.
thúc. Bên cạnh ăn uống thì nơi ở là một cái khoản chi lớn nhất đối với mọi gia đình. Thì để có thể giảm chi được ở trong cái khoản này thì vợ chồng mình đã chuyển nhà tới 3 lần trong 3 năm mà mình trả nợ. Thì cũng rất may là hồi đấy thì mình ở một cái thành phố nhỏ, rất là có nhiều cái lợi thế cho những người mà có con nhỏ như mình. Thì cái năm cuối cùng khi mình trả nợ thì lúc đấy mình đã có con. Thì với một gia đình nhỏ mà có con 3 người như vậy thì mình được ưu đãi để thuê một căn hộ rộng hơn nhưng mà giá rẻ hơn cái căn hộ cũ của mình, là từ 1 phòng ngủ lên 3 phòng ngủ nhưng mà cái giá lại rẻ hơn đến 30%. Thế cho nên là mình đã quyết định là chuyển nhà. Thì chính cái căn hộ mà bọn mình được cho thuê với giá rẻ ấy cũng chính là nơi mà mình quay những cái video đầu tiên cho kênh YouTube này. Rồi bọn mình cũng tham gia những cái thử thách người ta gọi là No Spend Month, tức là cả tháng hầu như không mua cái gì. Nếu các bạn Google cái tên của cái thử thách này thì bạn có thể thấy có rất nhiều người đang tham gia thử thách này ở trên YouTube, ở trên Google, ở trên các blog hay những mạng xã hội. Thì cái thử thách này nó đơn thuần là bạn quyết định là bạn không mua những cái món đồ mà không cần thiết, hoặc là những món đồ mà kiểu mình muốn nhưng mà chưa chắc đã cần ấy. Chẳng hạn như là không mua quần áo mà không cần thiết này, hay là không mua đồ chơi này, không mua những cái đồ gia dụng mà mình không nhất thiết là mình cần phải có ấy. Thì trong cái tháng đấy thì mình vẫn phải mua những cái món đồ cần thiết, ví dụ đồ ăn, đồ uống này, hay là quần áo, giày dép hỏng ấy thì mình cũng phải thay. Thế nhưng mà thay vì việc là mình chạy ra cửa hàng mua đồ mới luôn ấy, thì mình cố gắng là mình ra chợ đồ cũ, second hand hay là đồ Sida để mình mua những cái món đồ đấy với chi phí thấp nhất. Đấy, thì đấy là một cái thử thách mà thực ra nghe nói là kiểu cả tháng không tiêu xài ấy, thì nó kiểu nó hơi bị gò bó và nó cảm giác phải hy sinh nhiều ấy. Nhưng mà nếu mà mình tham gia một cái tập thể, mình tham gia một cái thử thách vui cùng mọi người ấy, thì nó thực sự là một cái trò chơi ấy, một cái mà mình muốn kiểu chắc chắn là mình phải làm được, mình có cái động lực để mình phải phá đảo vượt qua cái bàn này ấy, thì nó sẽ rất là vui hơn là việc là mình phải có ép bản thân là không tiêu xài một mình. Thì mình rất là khuyên các bạn nên tham gia cái thử thách này. Tiếp theo là DIY. Bản thân mình thì không phải một người khéo tay gì cho lắm, không phải là giỏi nữ công gia chánh gì cả. Thế nhưng mà cái thời điểm đấy thì mình tham gia rất nhiều cái học hỏi về tự mình làm lấy. Thứ nhất là bởi vì mình muốn tiết kiệm tiền để trả nợ. Cái thứ hai là bởi vì là cái thời điểm đấy là mình đang bầu ấy, cho nên là có nhiều cái hóa chất ở trong cái đồ, ví dụ như là tẩy rửa hàng ngày chẳng hạn, hay là giặt đồ chẳng hạn, thì nó khiến cho mình cảm thấy nhạy cảm, mình hơi nôn nao ấy. Nên mình quyết định là mình sẽ tự làm cái gì đấy mà nó thiên nhiên hơn, nó rẻ hơn và nó có thể bền vững hơn trong môi trường ở thời điểm đấy. Thì mình đã từng làm rất nhiều thứ DIY, ví dụ như là mình làm xà bông giặt này, xà bông tắm này, dầu gội đầu này, nước tẩy trang này, rất nhiều thứ mà mình đều tự làm. Kể cho các bạn một câu chuyện vui ấy. Cái đợt đấy thì cái gì mà kiểu gia đình mà hay phải mua ấy, rồi là dùng mà hao á, là mình sẽ nghĩ kế, mình sẽ Google, mình sẽ nghiên cứu để tìm cách để tự làm lấy. Thì mình đã thay để tất cả mọi thứ, phải đến 80-90% những cái thứ hay hao trong nhà mình, ví dụ như là mình đã nói là dầu gội đầu, dầu tắm, nước giặt các thứ. Thế nhưng mà có một cái mình biết là có thể thay được ấy, nhưng mình chưa thay, đấy là giấy vệ sinh. Hồi đấy mình tham gia những cái forum, các chị em bạn gì tìm những cái cách để có thể giảm chi để trả nợ giống như mình ấy. Thì có rất nhiều gia đình, mà đặc biệt là những gia đình mà đông con ấy, các chị ấy quyết định là không dùng cái giấy chùi toilet bình thường nữa, mà sẽ dùng cái vải ấy. Thế sau đấy thì kiểu mọi người chùi ấy, xong rồi để vào một cái hộp ấy. Thế sau đấy thì mọi người sẽ giặt đi và tái sử dụng. Thì cũng giống như là trẻ em ấy, thì có tã giấy và tã vải ấy. Thì cùng cái ý tưởng đấy thì các chị làm như vậy cũng rất là thành công, và mọi người nói rằng là có thể tiết kiệm được rất nhiều tiền. Thì hồi đấy mình cũng rất là ham mê và tìm hiểu về cái hình thức này. Thế nhưng mà hồi đấy mình rất là khó để có thể thuyết phục ông xã của mình là từ bỏ giấy vệ sinh để có thể dùng sang cái dạng vải ấy. Và hồi đấy thì ông xã của mình lo cái việc giặt đồ ấy. Thế là anh ấy cảm thấy là không thoải mái khi mà giặt những cái vải mà đã qua sử dụng như vậy. Thì rất là may là mình chưa nghiên cứu được hết, nhưng mà đừng cái giai đoạn đấy thì mình đã trả được hết nợ rồi. Cho nên là ngày hôm nay thì nhà mình vẫn dùng giấy toilet bình thường. Khi mình kể câu chuyện này cho các bạn, ngoài cái mục đích là thấy nó buồn cười ra, thì thực sự ấy là cái gì mà có thể giảm chi được ấy thì mình đều đã thử qua hết, mình đều đã làm qua. Dù nó nghe nó khôi hài, nó kỳ cục, nó như thế nào chăng nữa thì mình cũng thử hết. Mình không còn cái ngõ nào, không có cửa nào mình chưa mở, trừ cái vụ giấy chùi toilet. Tiếp theo là tăng thu. Mặc dù đã nghĩ tới 47-49 cách để giảm chi rồi, nhưng mà cuối cùng thì mình nghĩ là nó không thể nào bằng tăng thu được. Tại sao? Bởi vì là giảm chi nó chỉ có một cái mức nhất định thôi.
nó luôn luôn có cái ngưỡng ấy. Còn tăng thu ấy thì thu nó không có trần ấy, mình có thể kiếm được bao nhiêu tiền mình muốn, nó sẽ giúp cho cái con đường đến cái việc trả nợ của mình tiếp cận được nhanh hơn. Thế do vậy mình bắt đầu tìm những cái kế để tăng thu. Mình biết rằng là nói đến tăng thu thì rất nhiều bạn sẽ nghĩ rằng là nó cực kỳ khó, tại vì là rất là khó để tìm công việc mới, đặc biệt trong cái hoàn cảnh kinh tế như ngày nay. Nhưng mà bạn đừng lo, mình sẽ chỉ cho các bạn cái cách để có thể tăng thu nhập ngay từ những cái gì bạn đang có. Thứ nhất, bán đồ dùng trong nhà. Có một thời gian là vợ chồng mình có đùa với nhau là hai đứa như kiểu hai con nghiện ấy. Tức là đi đâu về nhà một cái là nhìn xung quanh mà có cái gì có giá trị ấy, mà ít sử dụng ấy là bán luôn. Đầu tiên ấy thì bọn mình bán quần áo, ví dụ quần áo vợ chồng ít khi mặc này, rồi quần áo con chặt này, giày dép này, xong rồi bắt đầu bán đến tivi, bán màn hình máy tính này, xong rồi bán cả cây xanh nữa. Tức là mình kiểu trồng cây trong nhà ấy, xong rồi chiết cây rồi bán những cái phần cây chiết đấy. Bất kỳ cái gì trong nhà mà có giá trị bán lại được ấy, thì mình đều bán hết. Thì cũng rất là may là cái thời điểm đấy thì vợ chồng mình đã sống theo chủ nghĩa tối giản từ một thời gian rồi, cho nên là bọn mình không có cái kiểu cảm xúc gắn với đồ vật ấy. Bọn mình hoàn toàn cái thoải mái khi để đồ vật ra đi. Và nó cũng trở thành một cái gì đấy nó cũng khá là vui ấy, tại vì bọn mình nhận ra rằng là hai vợ chồng cũng như đứa con không cần thiết phải có nhiều vật chất để có thể sống hạnh phúc. Cho tận ngày hôm nay bọn mình cũng không có tivi. Cái tivi cuối cùng mình có ấy, là chính là ở căn nhà cũ khi mình bán đi để trả nợ. Sau này mình không còn tivi nữa và mình cũng không có nhu cầu để có tivi. Thì sau này nó sẽ trở thành một cái gì đấy mà gắn với truyền thống và kỷ niệm của gia đình mình. Tiếp theo, tăng thu nhập từ những công việc đang có. Ở trong video trước ấy, thì mình có nói về một cái ý tưởng về sự mầu nhiệm của tài chính cá nhân. Tức là khi bạn bắt đầu tập trung về vấn đề tài chính và cụ thể tập trung 100% vào việc trả nợ ấy, thì tự nhiên mình sẽ thấy rất nhiều cơ hội kiếm tiền nó hiện ra trước mắt mà trước đấy thì mình không có nhìn thấy. Thì dựa vào những cái công việc bọn mình đã có, mình đã nói từ ban đầu là với đồng lương rất là thấp á, thì bọn mình bắt đầu khai thác những cách làm sao để mình có thể kiếm được nhiều tiền hơn. Chẳng hạn như chồng mình làm nhà hàng ấy, thì bọn mình nhìn thấy rằng là có nhiều cơ hội làm overtime, làm ngoài giờ ấy. Ở nhà hàng bên Mỹ thì người ta trả tiền overtime cao hơn cái thời gian làm bình thường. Thì chồng mình tập trung vào nhiều thời gian overtime để kiếm thêm nhiều tiền để giúp bọn mình trả nợ. Còn mình thì hồi đó mình làm nghiên cứu sinh, thì làm một công việc làm trợ lý nghiên cứu cho giáo sư ấy. Thì bọn mình trong năm học được làm 20 giờ. Thế nhưng mà ở mùa hè thì được làm 40 giờ. Tức là gấp đôi. Thế là mình có nói chuyện với giáo sư của mình là thành thật là em đang rất là cần có thu nhập, đặc biệt mùa hè em có cái mục tiêu tài chính lớn, cho nên là thầy cô có công việc gì em có thể làm được mùa hè hãy cứ giao cho em. Và mọi người cũng có rất nhiều việc, thế là mọi người bắt đầu để ý đến mình và cho mình cơ hội. Do vậy là mình có 2 mùa hè mình làm double, mình làm full time ấy, nó giúp cho bọn mình tiết kiệm được rất nhiều tiền và tiến gần hơn tới cái mục tiêu trả nợ của mình. Lời khuyên tiếp theo về tăng thu đấy là mở doanh nghiệp. Mình để trong ngoặc kép để cho các bạn không cảm thấy sợ hãi, bởi vì là nó không nhất thiết là một cái doanh nghiệp hoành tráng có pháp danh hay là một cái gì đấy mà mình phải gọi vốn nhiều đâu. Cái thời gian ngày trước ấy, khi mình trả nợ thì mình có mở một cái shop online bán đồ cũ ở trên mạng, ở trên một cái app có tên là Poshmark. Thì bây giờ mình vẫn còn cái app đấy, và cái app này rất là tốt để cái người bình thường như bọn mình ấy có thể bán những cái đồ quần áo cũ. Thì sau quá trình mình bán đồ cũ rồi là mình mua đồ second hand để tiết kiệm tiền ấy, thì mình nhận ra rằng là thực ra mình rất là thích làm cái điều đấy, chứ không hẳn là bởi vì là để kiểu tiết kiệm tiền một phần thôi, nhưng mà mình rất là thích để đi shopping. Nhớ lại những cái kỷ niệm vui ngày xưa khi còn ở Hà Nội thì mẹ mình và mình đã quần thảo ở cái chợ hàng gia, chợ đồ cũ, nếu bạn nào ở Hà Nội sẽ biết. Thì có rất nhiều kỷ niệm vui khi mà đi chợ, đi mua đồ cũ với mẹ mình ấy. Thì trong cái quá trình mà mình trả nợ ấy, thì mình nhớ lại rất nhiều kỷ niệm như thế, và nó khiến cho mình nhận ra rằng là biết đâu mình có thể mua thêm những cái món đồ second hand mà nó có cái giá trị sử dụng tốt, nó vẫn còn mới, nó thực sự có thể bán lại cho người khác. Chẳng hạn như ví dụ như mình đi ra ngoài mình thấy có rất nhiều cái đồ đẹp ấy mà không phải là cái size của mình mặc ấy, thì trước đấy thì mình không có mua, mà sau này khi mình có ý tưởng ấy thì mình bắt đầu mua những cái món đồ đấy về, rồi mình bắt đầu giặt này, rồi có những cái món mà nó bị sứt chỉ rồi thủng chẳng hạn thì mình sẽ khâu vá lại. Thì ở bên Mỹ thì nếu mà các bạn mua hàng mà mình nhận ra cái món đồ nó có lỗi thì mình thậm chí có thể kiểu hỏi một cách lịch sự cái người bán hàng là liệu có thể cho tôi cái discount được không, tại vì cũng rất là ít người ta có thể mua cái món đồ mà nó bị hỏng như thế. Thế người ta rất nhiều người đồng ý cho mình, thế nên mình mua những cái món đồ second hand này với cái chi phí rất là thấp ấy. Thì cái vốn của mình khi đấy thì là từ $1 đến $5 cho một sản phẩm, tức là khoảng độ 24.000 đến 124.000 Việt Nam đồng một cái sản phẩm mình mua, ví dụ một cái áo len chẳng hạn. Thế là về nhà mình mới giặt rồi
rồi mình không vá lại. Rất là buồn cười là kiểu ngày xưa ấy, thì hồi mình ở Việt Nam với ba mẹ mình ấy, thì mình không bao giờ biết cái cây kim sợi chỉ bao giờ. Tại vì ba mình ấy là một người mà sinh ra trong gia đình có truyền thống nghề may ấy, cho nên ba mình rất là khéo tay. Do vậy là có cái gì mà cần khâu vá là kể cả mẹ mình ấy cũng không bao giờ động đến, thì nói là đưa ba. Cái là mình cũng chưa bao giờ mình phải làm cái đồ kiểu thủ công nữ công gia chánh bao giờ. Thế nhưng mà khi mình có ý tưởng rồi, mình đam mê rồi, là dưới cái áp lực kiểu kiếm tiền để trả nợ ấy, thì mình bắt đầu nhớ lại nhiều kỷ niệm ngày xưa ba mình chỉ cho mình như thế nào, rồi là lộn vải ra sao là nơ vê rồi là khâu vải như thế nào, thì mình bắt đầu sửa trang, tân trang lại những cái món đồ cũ đấy mà mình đăng bán ở trên online. Thì cái biên lợi nhuận của mình ấy nó rất là lớn, tại vì mình thu mua với cái giá rẻ ấy, xong rồi mình bán theo giá thị trường ấy, nó rất là tốt. Cái thứ hai là mình tận dụng cái khả năng thế mạnh của mình là viết lách, cho nên là mình viết cái miêu tả rất là kỹ. Ví dụ như cái món đồ này mà có cái lỗi nào mình cũng viết rất là kỹ ở đấy, xong rồi nó cảm giác ra mặc như người như thế nào. Thêm nữa là mình cũng có khả năng chụp ảnh, vì do vậy là mình không dùng những cái hình ảnh ở trên stock, ở trên trang mạng mà mình tự chụp, mình tự mặc hoặc là mình tự treo để mình chụp ấy, thì mình thấy là khách hàng rất là thích. Thế cho nên là cái shop của mình được review rất là cao và cũng khá là đông khách. Nó mang lại một cái nguồn thu nhập ổn định song song với cái tiền lương của hai vợ chồng ở cái thời điểm đấy. Thì quá trình mà mình kinh doanh online, cái shop online đấy, nó dạy cho mình rất nhiều bài học luôn. Thứ nhất là về kỹ năng, rồi khâu vá, mua sắm, rồi cái nhãn hàng nó tốt, những cái món đồ tối giản nhưng mà có giá trị này. Rồi nó cũng dạy cho mình là mình có rất nhiều cái kỹ năng mà trước đây thì mình nghĩ là mình không có và mình kém ấy, mà đấy là bởi vì mình chưa tìm hiểu, mình chưa thử nghiệm mà thôi. Rồi nó cũng dạy cho mình rất nhiều bài học về kinh doanh, về chăm sóc khách hàng, về gói sản phẩm mà đến tận bây giờ mình vẫn sử dụng cho doanh nghiệp hiện tại của mình, The Present Writer. Nhưng mà sau này một trong quyết định mà giúp mình tăng thu nhiều nhất ấy, chính là chuyển việc. Thì như mình đã kể, hồi đấy thì mình còn đang là nghiên cứu sinh và mình làm trợ lý nghiên cứu ấy, thì cái thu nhập nó rất là thấp. Thì mình chấp nhận, bởi vì là hồi đấy mình đang chưa có bằng, mình còn đang viết luận án tiến sĩ. Mình nghĩ rằng là khi nào mà mình có bằng cấp rồi thì mình sẽ đi nộp công việc trong mơ của mình. Chứ công việc hiện tại là làm college professor, tức là giáo sư đại học. Thế nhưng mà hồi đấy thì mình chưa có bằng nên là mình kiểu chịu như vậy. Thế mà đến khi mà con trai của mình được khoảng 3 tháng á, thì vợ chồng mình mới ngồi lại nói chuyện với nhau rằng là nếu mà mình tiếp tục hai công việc như hiện tại thì mình có thể trả nợ được, nhưng mà nó sẽ khá là lâu ấy, và mình muốn rằng là mình trả dứt nợ khi mà mình có bằng tiến sĩ thì mình có thể bắt đầu công việc mới với kiểu debt free, tức là mình không mắc một khoản nợ nào ấy, mình có thể tự do quyết định và đi những cái nơi mình muốn, chọn những cái môi trường làm việc mà mình mong muốn, chứ không phải là mình bắt buộc phải chọn cái con đường này vì tiền. Là sau khi mà nói chuyện lâu á, thì bọn mình quyết định rằng là mình sẽ đi làm full time và chồng mình sẽ chuyển sang ca làm buổi đêm. Tức là trong ngày khi mình đi làm full time thì chồng mình sẽ trông con, và khi mình đi làm về thì anh ấy sẽ đi làm. Cái thời điểm đấy thì mình nộp việc rất nhiều, mình rất nhiều vị trí. Thì rất là may mắn mình nhận được công việc làm chuyên viên phân tích dữ liệu, tức là Data Analyst ở chính ngôi trường đại học mà mình đang học tiến sĩ khi đấy. Thì công việc này nó không phải yêu cầu bằng tiến sĩ, và hồi đấy thì mình đã có bằng thạc sĩ rồi và mình có rất nhiều kỹ năng nghiên cứu. Do vậy là cái việc phân tích dữ liệu nó không quá khó với mình. Thì nếu mà bạn nào theo dõi mình từ những ngày đầu tiên ấy, thì có những cái video đầu ấy là cái thời kỳ mình vẫn làm chuyên viên phân tích dữ liệu. Thì cái giai đoạn đấy nhìn lại đối với mình nó rất là lờ mờ ấy, tại vì nó cực kỳ bận. Tức là mình đi làm từ 8 giờ sáng đến 5 giờ chiều, công việc hành chính hoàn toàn. Khi về thì mình cực kỳ là mệt, mình thực sự là mình vẫn mặc quần áo đi làm, xong mình để cái túi xách ở bên cạnh, xong mình chăm con luôn, bồng đứa con từ tay ông chồng. Thế ông chồng tạm biệt luôn, ông chồng đi làm luôn, ông chồng coi như là mặc luôn đồ đi làm để đi làm luôn. Anh ấy làm từ 6 giờ chiều đến tận 11 giờ đêm thì anh về. Thì có rất nhiều buổi tối là mình kiểu phải chăm con ấy, xong rồi kiểu con ăn rồi con nôn, con chớ, rồi con khó ngủ, mình phải ru rồi các thứ các kiểu. Đúng như kiểu bà mẹ bỉm sữa ấy, đến tầm 9 giờ rưỡi ấy, lúc đấy mình mới nhìn mình trong gương, tả tơi vẫn mặc bộ đồ đi làm luôn ấy, vẫn cái túi đi làm luôn. Lúc đấy mình mới bắt đầu tắm rửa và mình bắt đầu đi ngủ, và ngày mai bắt đầu chương trình mới. Đấy là cái giai đoạn cũng khó khăn, thế nhưng mà rất là may là sau một thời gian ấy thì là có đại dịch, thế là mình được làm ở nhà. Thì khi làm ở nhà thì cái thời gian nó thoải mái hơn, đỡ áp lực hơn. Và cái thời điểm đấy thì mình bắt đầu trả dứt nợ và mình bắt đầu có khoản dư tới công việc chính của mình. Và công việc làm ở trường đại học ấy thì có rất nhiều cái benefits, tức là những cái lợi ích khác, chẳng hạn như là quỹ hưu trí này,
quỹ hỗ trợ này, quỹ sức khỏe này, quỹ học tập chẳng hạn, thì mình bắt đầu tìm những cái phương pháp để mình đầu tư, mình học hỏi thêm về tài chính cá nhân. Và cũng chính cái thời gian mà mình vừa trả dứt nợ xong á, và mình bắt đầu rảnh rang đầu óc hơn để tìm hiểu những cái đề tài khác ấy, thì mình bắt đầu mở ra kênh YouTube này. Đấy là toàn bộ hành trình của mình để tăng thu và giảm chi một cách hiệu quả nhất. Nhưng ngoài ra còn có một phần không thể thiếu của hành trình đấy, đó là trao đi. Thì nếu các bạn theo dõi rất nhiều chuyên gia tài chính, bao gồm Dave Ramsey, hay là đọc những cuốn sách về tài chính cá nhân á, thì rất nhiều người cũng có chung một cái lời khuyên là nên để cái việc trao đi cho người khác ấy, là một phần của hành trình trả nợ của mình. Thì cái điều này ngày xưa mình làm cách vô thức thôi, thì mình không có biết tại sao, nhưng mà mình có cái suy nghĩ rằng là khi mà mình trả nợ ấy, thì mình có cảm giác là mình muốn hào phóng hơn. Cái này nó nghe hơi kiểu tương phản một chút ấy, tại vì là tại sao mình còn phải kiểu cắt giảm chi tiêu nhiều thế mà mình lại muốn hào phóng. Nhưng mà cái thời điểm đấy thì mình nghĩ rằng là mình có nhiều cơ hội để mình có thể kiếm tiền, mình có thể có nhiều cơ hội mình cắt giảm chi tiêu. Nhưng mà có rất nhiều người ngoài kia họ không có nhiều cơ hội như vậy. Ví dụ họ đã ở cái tình trạng là bần cùng rồi, họ ở cái cuối chân tường rồi, họ rất cần những người mà có khả năng hơn để giúp đỡ cho họ. Thì nó bắt đầu bằng cái việc là ngày xưa ấy, khi mình nhận được cái stipend, cái phụ cấp á, thì mình trả được tiền nhà là nó đã hết bay. Mình chỉ còn đúng $200. Mình vẫn còn nhớ là mình có $200, tức là tương đương với hơn 4 triệu tiền Việt. Thì $200 đấy mình phải chi trả tiền ăn uống, những cái chi phí phát sinh hàng ngày của mình. Thế nhưng mà mình quyết định là mình trích ra 10%, tức là $20. Mình muốn là mình trích ra 10% cái số tiền mình còn lại. Và mình quyết định là mình sẽ quyên góp từ thiện. Thì thường mình có thể quyên góp ở Mỹ, hoặc là mình gửi về Việt Nam để cho mẹ mình quyên góp ở những cái tổ chức tình nguyện ở Việt Nam, những cái từ thiện để giúp đỡ cái hoàn cảnh khó khăn ấy. Mặc dù cái số tiền nó không phải là quá lớn, thế nhưng mà mỗi một tháng mình để ra được 10% như vậy á, thì nó là cái động lực rất là lớn với mình. Nó khiến cho mình nhận ra là mình không phải là nạn nhân. Mình không phải là nạn nhân, mình không có cái gì mình phải than phiền cả. Mình đang trả nợ, mình đang tích cực trả nợ, nhưng mình vẫn luôn có cái cơ hội nhiều hơn người khác. Mình vẫn có thể giúp được những người khác, mình vẫn có thể hào phóng hơn. Thì chính cái 10% đấy nó là cái động lực rất là lớn để mình mỗi một tháng mình kiếm thêm được một chút, để cái 10% mình tình nguyện, mình quyên góp nó lớn hơn. Thì đấy là cái trải nghiệm thật của mình. Song song với đấy thì có một cái thứ khác ấy, mình thấy là mình có giá trị và nó không tốn của mình một khoản tiền nào, đấy chính là tri thức của mình. Thì nếu các bạn theo dõi mình cái thời kỳ mà mình trả nợ thì mình không có nói là mình trả nợ, nhưng mình viết rất nhiều bài viết về tài chính cá nhân. Tại vì cái thời điểm đấy là cái đề tài quan tâm của mình viết rất là nhiều, mình chia sẻ rất là nhiều trên trang blog của mình, khi đấy có tên là The Present Writer. Thì hồi đấy thì mình chưa có YouTube và podcast, nhưng mà mình chia sẻ chủ yếu ở trên trang blog của mình. Thì mỗi một khi mà mình viết blog thì nếu các bạn biết thì cái trang blog của mình nó không có quảng cáo, do vậy là mình không có được một đồng thu nhập nào từ cái việc viết blog cả. Thì nó hơi trái ngược lại với cái mục tiêu là tăng thu và giảm chi của mình. Thế nhưng mà nó lại mang lại cho mình những cái lợi ích rất là nhiều về tinh thần ấy. Là mình thấy là cái hành trình của mình nó không phải là cái hành trình tiêu cực, nó không phải là một cái hy sinh gì nó quá là đáng phải than phiền cả. Nó là một cái hành trình mà mình sẽ học được từ nó. Trong cái quá trình học thì mình sẽ chia sẻ lại với mọi người, thì mọi người cùng học với mình, và mình có cái bài học ngay lập tức và mình thấy rất là vui. Cái thời kỳ mà mình viết những cái blog về tài chính cá nhân ấy, là cái thời kỳ mà mình đang phải trả nợ cực nhọc nhất, nhưng mà cũng là cái thời kỳ mình vui nhất, bởi vì là mình học được rất là nhiều. Và mình còn nhớ là mình không thể đợi để mình về nhà mình viết một cái bài blog miễn phí để chia sẻ mọi người là những cái gì mình học được, mình đã tiết kiệm được tiền như thế nào, mình đã làm cái này cái kia thế nào để mình có thể ra được cái khoản như thế. Thì đấy là một trong số những cái kết luận của mình về cái việc là tại sao mình cần phải trao đi khi mà mình đang trả nợ. Mình càng hào phóng thì mọi thứ nó sẽ hào phóng lại với mình. Mình càng cảm thấy không bị phụ thuộc vào tiền, mình càng cảm thấy mình là một người tự do ấy, thì tiền nó sẽ tự đến với mình và nó sẽ cho mình nhiều sự tự do hơn. Thì mình không phải là một người tâm linh nên mình không biết rằng là nó có cái dấu hiệu vũ trụ gì ở đây, nhưng mà đấy là cái điều mà mình học được thông qua cái hành trình của mình. Và sau này khi mình học hỏi những cái khóa học về tài chính, rồi là mình đọc những cuốn sách hay về tài chính, thì mình cũng thấy cái thông điệp này trở thành một cái thông điệp xuyên suốt. Do vậy là mình không phải là người duy nhất có cái mô hình tăng thu giảm chi và trao đi này.
Đó là 10 điều mình đã làm để trả nợ. Thì trong 10 điều này mình tự hỏi là các bạn có thấy cái điều gì mà nó ngạc nhiên hay là nó khiến cho bạn bất ngờ về mình hay không? Thì mình rất là muốn mọi người chia sẻ thêm ở trong phần comment những cái tip trick, những cái kế, những cái mưu nào mọi người đã làm để có thể tăng thu giảm chi và trao đi trong quá trình trả nợ. Có điều gì khiến cho bạn thành công trong hành trình này? Có điều gì mà bạn muốn mình chia sẻ thêm về cái chủ đề này thì mọi người hãy cho mình biết ở trong phần comment phía dưới nhé. Cảm ơn mọi người và hẹn gặp lại. Bye!